cho tới hồi kết. Say no số thằng chết. Bọn họ xếp thành hàng cho bọn anh đi lên. Họ sẽ có xa tít in kịp cho đến khi bọn anh ghi tên. Kích lên cả sáu chuyên mình đóng tuôn như tì phên. Mỗi tối thứ bảy là bên sợ chạm vào nỗi nhớ vu vơ, chán chán ríu ríu mập mờ, năm chưa xong đã vội đổ vỡ. Yêu cô ta còn nhiều hơn cả em, phía sau lưng anh kìa đúng người ấy đấy phải không? Thật số khi anh quay lại ôm chặt cô ấy trong lòng em không chỉ đơn phương người thôi. Yêu đơn phương là gì? Là yêu đơn phương là gì? Yêu đơn phương là gì? Ngọc chẳng dám nói ra ta định gì? Thêm một từ mà yêu cô ta còn nhiều hơn cả em, phía sau lưng anh kìa đúng người ấy đấy phải không? Thật số khi anh quay lại ôm chặt cô ấy trong lòng em không thể nữa. lúc đầu cùng nhau anh nghĩ về em, you the best. Nhưng càng về sau không phải như vậy, cho ta trong anh thật sự. Có những ấm áp kéo theo em từng ngày, đóa hoa đẹp tươi giữa muôn cùng khơi đi tìm ai. Rằng em nào hay biết khi mà đêm ghé ngang qua đôi đi, tan thành bóng mơ. Trong tay anh chỉ cầm có đó. Nên cửa nhà em anh chỉ đứng và ngó qua, không dám lại gần, không phải do anh sợ gió. Bọn họ xếp thành hàng cho bọn anh đi lên. Họ sẽ có xa tít in kịp cho đến khi bọn anh ghi tên. Kích lên cả sáu chuyên mình đóng tuôn như tì phên. Nguyện đêm xuống gần chót, có thằng uống rồi rót, chơi cho tới hồi kết. Say no số thằng chết. Lúc đầu cùng nhau anh nghĩ về em, you the best. Nhưng càng về sau không phải như vậy, cho ta trong anh thật sự. I get a half a meal for my beats, you get a couple for my beats, you get a couple for my beats, you get a couple for my beats, you for my beats, you for my back. Ô là trời mấy bạn ơi, mình được tặng thẳng 5 cái áo. Không cho đâu. Ok, trong đây có 4 cái áo thun như thế này. Mình sẽ gửi một chắc các bạn. Ok, biến hình nha. Biến hình đỉnh không? Xin. Tiếp theo xin các bạn giới thiệu đây là màu hương. Ok, biến hình tiếp nha. Được không? Đỉnh không? Rồi, tiếp theo biến hình. Hãy cứ thế lên ngôi, xin con tim sẽ nói giây phút nghe lời. Lúc đầu cùng nhau anh nghĩ về em, you the best. Nhưng càng về sau không phải như vậy, cho ta trong anh. Hello. Cái vải quần có vẻ quê.
Mình mang size. Em không sai, chúng ta sai. Size M nha má. Co giãn nên mọi người mặc thoải mái nha. Đẹp quá.